Sau đây là bài Nỗi lòng má con của tác giả Phùng Trung Chính qua phần trình bày của Thanh Hương. Xin mời các thi hữu của anh chị em lắng nghe. Mẹ tôi chín người con yêu, về già trống vắng quạnh hiu, đàn con xa xứ buồn thiu một mình. Nhớ thời che thằng tiên cùng đàn con sinh, ở quê chỉ có một mình một căn nhà lá chúng tình nuôi. Để rồi ngày tháng héo hon, vườn dừa ao cá gà cùng héo con, một tay mẹ quản vua tròn, để cho khỏi đói ấm lòng đàn con. Việt Nam mẹ vẫn sắp son, chỉ vì tương lai của con sống con. Mẹ tôi đã khóc tiễn con lên thuyền, vượt biên giống bão triền miên, cũng từ hôm đó mà đứng đi bất tiện ngóng chờ đàn con. Má ơi con biết má con, vu lan lễ mẹ bông hồng sắp son, nhắc con kính yêu mẹ khi còn, hôm nay mượn một nỗi lòng mà cuộc đời của con. Má đưa con vượt trùng để rồi má khóc nhớ con một đời.
dìu dắt nhớ thôi má nuôi bệnh con, nhớ hồi đó má ôm con vào lòng, má ơi con yêu má nhiều cũng vì cuộc sống xứ người khó khăn, để lòng con khỏi băn khoăn, muốn về với má chở chăn sớm chiều.